Đang đi giữa đường, con Nissan Santara tắp bù một cái, đứng im luôn. Xin chào các bác, lại là em chuyên hộp số tự động đây. Bác chủ xe đang đi bình thường, không va chạm, không báo trước. Đang chạy thì xe tắt đột ngột, đứng im giữa đường luôn. Bác ấy gọi cứu hộ, kéo thẳng qua bên em chuyên phụ tùng, bác nào cần thì lên này em. Kiểm tra ra nguyên nhân thì nghe đơn giản thôi là đứt dây đai. Nhưng em nói thẳng với các bác luôn, dây đai mà đứt thì xe chỉ có đứng im, không lết, không cố, không cứu vãn được gì hết. Cái nguy hiểm ở đây là nhiều bác biết xe có dấu hiệu lạ nhưng vẫn cố chạy, đến lúc nó đứt thật thì mọi thứ đi kèm theo nó hỏng luôn. Lúc đó đừng hỏi vì sao chi phí cao. Xe này còn may bác chủ dừng xe đúng lúc kéo về sớm, chứ chạy thêm một chút nữa là không chỉ dừng lại ở đây dây đai không đâu. Nên em khuyên thật với các bác, dây đai hộp số đến hạn mà không thay, xe rung trượt ì ga mà vẫn cố chạy thì đứng giữa đường là chuyện sớm hay muộn thôi. Cảm ơn các bác đã xem hết video, nếu thấy hữu ích follow em để tránh những ca bệnh chết oan như này.